Lịch sử của Liên minh huyền thoại chuyên nghiệp đã ghi nhận phép bổ trợ dịch chuyển như một bài sát hạch khắt khe để phân định đẳng cấp của một người đi đường trên. Nó là công cụ chiến lược cơ bản, một luật bất thành văn của cuộc chơi vĩ mô. Từ việc quay trở lại đường để bù đắp chỉ số lính, cho đến những pha can thiệp thay đổi cục diện giao tranh ở phần còn lại của bản đồ, dịch chuyển trở thành ngôn ngữ chung của những người chơi đường trên khắp thế giới. Nhưng đã có một thời, trước khi trở thành khoa học, nó từng là nghệ thuật. Trước năm 2014, đường trên là một hòn đảo đúng nghĩa, một cuộc chiến 1 vs 1 đơn độc, nơi mà thiêu đốt là lựa chọn tối thượng để khẳng định sức mạnh và giành lợi thế. Dịch chuyển nếu được chọn thường chỉ mang ý nghĩa của một sợi dây cứu sinh, một công cụ để sửa chữa sai lầm, để quay lại trụ sau một pha trao đổi chiêu thức thua thiệt. Nó là một phép bổ trợ của sự phản ứng đối phó, không phải của sự chủ động và linh hoạt trong chiến thuật. Và rồi, Jang Hyun-suk, Looper xuất hiện. Giữa một tập hợp những gã thiên tài Samsung Y với Imp chơi xạ thủ như sát thủ, Paul biến được giữa thành một cuộc đấu cờ chớp, Dandy và Mata, những ngôi sao tạo nên cuộc cách mạng tầm nhìn. Looper nổi lên như một người hùng thầm lặng, dù về bản chất, lối chơi này thì gã cũng chẳng kém phần long trọng, nghĩa là vẫn luôn biết cách bung lùa trong những trận cầu cân não. Thế nhưng có lẽ dấu ấn lớn nhất mà anh để lại trong giai đoạn huy hoàng ngắn ngủi chính là khả năng sử dụng phép bổ trợ dịch chuyển đạt đến tầm thượng thừa, nhất đại tông sư, mà thậm chí đến một siêu sao toàn diện như Marine cũng bị đánh giá là thua kém đôi phần. Looper không nhìn dịch chuyển như một sợi dây cứu sinh, anh nhìn nó là một cây cọ vẽ. Với anh, Summoner Rift không phải là một chiến trường bị chia cắt bởi 3 làn đường, mà là một tấm toan khổng lồ, và dịch chuyển là công cụ để anh vẽ nên những nét đẹp của áp lực, của sự kiểm soát và của chiến thắng. Bài viết này sẽ đi sâu phân tích cách mà Looper trong suốt triều đại của mình tại Samsung Y để trở thành người đầu tiên thực sự siêu việt hóa công năng của dịch chuyển, biến nó từ một công cụ đơn thuần thành một bộ môn nghệ thuật định hình bản đồ, một thứ vũ khí tâm lý, một di sản còn vang động mãi ở đấu trường chuyên nghiệp. Để hiểu hơn trọn vẹn cách mạng mà Looper đã tạo ra, chúng ta cần quay ngược thời gian, trở về một kỷ nguyên mà vai trò và chiến thuật trong liên minh còn rất khác biệt. Trước năm 2014, đặc biệt là trong các mùa giải đầu tiên, vai trò hỗ trợ bị giới hạn nặng nề về kinh tế. Họ được ví như những cỗ máy cắm mắt di động, với nguồn thu nhập gần như bằng không, và nhiệm vụ chính là đảm bảo tầm nhìn cho đội bằng những con mắt ít ỏi. Sự thiếu hụt về kinh tế và trang bị của vị trí hỗ trợ đã tạo ra một hệ quả tất yếu. Tầm nhìn trên bản đồ là một tài nguyên vô cùng khan hiếm và đắt đỏ. Các đội không thể kiểm soát hoàn toàn các khu vực trọng yếu, và sương mù chiến tranh bao phủ phần lớn bản đồ, ẩn chứa vô vàn rủi ro. Chính trong bối cảnh này, dịch chuyển của người đi đường trên đã bị giam cầm trong một vai trò bị động. Bên cạnh đó, khái niệm về một người đi đường trên có thể gây áp lực toàn bản đồ ngay từ những phút đầu tiên vẫn còn rất xa vời. Chiến trường của họ chỉ gói gọn trong khoảng không gian từ trụ này đến trụ kia. Chính những giới hạn về tầm nhìn và kinh tế của meta thời kỳ đó đã vô hình trung kiềm hãm tiềm năng sáng tạo của dịch chuyển, biến nó thành một công cụ hữu dụng nhưng thiếu đi tính đột phá. Phải chờ đến khi một đội tuyển với tư duy chiến thuật vượt thời đại xuất hiện, tấm toan mới được chuẩn bị sẵn sàng cho người họa sĩ thực thụ. 2014 là năm của Samsung Y. Họ không chỉ vô địch thế giới, họ còn định nghĩa lại cách trò chơi vận hành. Với thành tích gần như hoàn hảo, chỉ để thua 2 ván trong suốt cả hành trình, Samsung Y trình diễn một lối chơi hủy diệt, một thứ bóng đá tổng lực trên bản đồ Summoner Rift. Triết lý của họ là bóp nghẹt bằng tầm nhìn, bằng áp lực và bằng nhịp độ chóng mặt. Họ không cho đối thủ thời gian để thở, liên tục tạo ra những pha di chuyển vĩ mô, kiểm soát mục tiêu và kết thúc ván đấu một cách tàn nhẫn. Các con số thống kê của họ tại World 2014 đã nói lên tất cả. Chênh lệch trung bình 3.125 vàng ở phút 15, tỷ lệ thắng 100% khi dẫn trước ở phút 15, tỷ lệ kiểm soát rộng lên tới 81,1%. Chính trong xứng vẻ hoàn hảo này, nghệ thuật của Looper đã thăng hoa. Tuy nhiên trong một thời gian dài, di sản của anh thường bị lu mờ bởi cái bóng quá lớn của đồng đội. Cộng đồng, thậm chí cả những tuyển thủ chuyên nghiệp thường gọi những pha dịch chuyển của anh là dịch chuyển của Mata, ám chỉ rằng Looper chỉ đơn thuần là người thực thi những mệnh lệnh thiên tài từ người đội trưởng. Quan điểm này phổ biến đến mức nó gần như trở thành một sự thật được chấp nhận rộng rãi. Nhưng sự thật luôn phức tạp và đẹp đẽ hơn rất nhiều. Mãi cho đến sau này, trong một bài phỏng vấn khi đã giải nghệ, Looper mới phá vỡ sự im lặng và đặt lại vị trí xứng đáng cho mình trong lịch sử. Một số người hâm mộ nói rằng màn trình diễn tốt của tôi là nhờ Mata. Tôi muốn nói rằng tôi cũng đã chơi rất tốt, đặc biệt là vì hầu hết các pha dịch chuyển đều do tôi quyết định. Phát biểu này không phải là một sự phủ nhận của Mata, mà là một lời khẳng định về mối quan hệ cộng sinh đồng đội ở đẳng cấp cao nhất. Nó hé lộ một sự thật sâu sắc hơn về cách Samsung Y vận hành. Nó không phải là một hệ thống độc tài, ra lệnh, chấp hành, mà là một bản giao hưởng của những bộ óc thiên tài. Để hiểu được chiều sâu nghệ thuật trong cách đánh của Looper, chúng ta phải phân tích những cách thức mà anh sử dụng dịch chuyển, không phải như một phép bổ trợ đơn lẻ, mà như một hệ thống chiến thuật đa dạng. Tại World 2014, Looper phô diễn một bệ tướng lớn đến mức đáng kinh ngạc.
và với mỗi con tướng, anh lại thể hiện một trạng thái dịch chuyển khác nhau, biến hóa khôn lường như một bậc thầy võ công sử dụng cùng một thanh kiếm theo vô số cách. Với Looper, đôi khi mối đe dọa từ phép dịch chuyển còn nguyên vẹn, còn đáng sợ hơn việc kích hoạt nó. Và không một tướng nào thể hiện điều này rõ hơn Sing, huyền thoại của anh. Looper sử dụng chiến thuật Proxy, buộc 2, thậm chí 3 thành viên của đội bạn phải di chuyển lên đường trên để ngăn chặn anh. Tâm lý của đối phương bị kéo căng. Họ không thể bỏ mặc một Sing đang tự do farm và đẩy lính. Nhưng ngay khi đối phương dồn sự chú ý đến phía trên, Looper sẽ biến mất. Anh dịch chuyển xuống hang rồng, tạo ra một pha giao tranh 4 đấu 3 hoặc 4 đấu 2, hoàn toàn có lợi cho Samsung Wild. Đối phương rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, hoặc mất rồng, hoặc mất cả một làn đường. Đây là ví dụ điển hình của việc sử dụng dịch chuyển như một vũ khí tâm lý, buộc đối thủ phải lựa chọn giữa hai cái kết, tồi tệ và tồi tệ hơn. Dẫu vậy, khía cạnh tinh vi và bị đánh giá thấp nhất trong nghệ thuật dịch chuyển của Looper lấy nằm ở việc kiểm soát thế lính. Nhìn vào bệ tướng tại World 2024, ta có thể thấy nhiều lựa chọn như Maokai, Sing hay Kao không phải là những vị tướng có khả năng dọn dẹp lính và đẩy lẻ mạnh. Các tuyển thủ khác thường bị giới hạn bởi việc phải chọn những vị tướng có khả năng quản lý thế lính tốt để không bị thua thiệt về mặt vĩ mô. Nhưng Looper giải quyết bài toán này bằng chính phép dịch chuyển. Anh nhận ra mình không cần phải là người tự tay đẩy lính, anh chỉ cần có mặt ở đó khi lính đẩy vào trụ. Anh có thể thoải mái tham gia giao tranh cùng đồng đội ở một góc bản đồ. Và ngay sau khi giao tranh kết thúc, anh dịch chuyển ngược trở lại đường trên để dọn dẹp một đợt lính khổng lồ đang tràn vào, vô hiệu hóa hoàn toàn áp lực mà đối phương cố gắng tạo ra. Tư duy này đã giải phóng Looper khỏi những ràng buộc của meta. Anh có thể chọn bất kỳ tướng nào phù hợp nhất với kế hoạch giao tranh của Samsung Wild, bởi anh biết rằng dịch chuyển là công cụ để anh giải quyết mọi vấn đề về quản lý thế lính. Anh đã biến một phép bổ trợ thành một phần cốt lõi trong lối chơi đi đường của mình, một khái niệm chiến lược mà ở đó không một ai có thể thực hiện một cách nhất quán và hiệu quả như anh. Đó không chỉ là sự thông minh, đó là một cuộc cách mạng trong tư duy thi đấu, và thậm chí nói không ngoa thì chính phương pháp kiểm soát thế lính bằng dịch chuyển của Looper cũng là tác nhân giúp Marine, Smash hay Duke sau này hoàn thiện bộ kỹ năng đường trên của họ. Khép lại mùa giải đỉnh cao 2014, Samsung Wild tan rã sau cuộc đại di cư sang Trung Quốc. Sự nghiệp của Looper cũng bước sang một chương mới. Anh thi đấu cho nhiều đội tuyển khác nhau như Master 3, Royal Never Give Up và Echo Force. Tuy nhiên, người nghệ sĩ dường như đã rời khỏi xứng vẻ hoàn hảo của mình. Tại RNG, vai trò của Looper thay đổi đáng kể. Anh không còn là một mũi nhọn tấn công hay một người tạo đột biến toàn bản đồ. Thay vào đó, anh thường xuyên chơi ở thế yếu, trở thành một bức tường vững chắc để tạo không gian cho siêu xạ thủ Uzi tỏa sáng. Những pha dịch chuyển của Looper giờ đây mang tính phòng thủ nhiều hơn, chủ yếu để bảo vệ và hỗ trợ chủ lực của đội thay vì chủ động mở giao tranh. Anh vẫn là một người đi đường trên hàng đầu, nhưng ngọn lửa nghệ thuật bùng cháy năm nào dường như đã được kiềm chế lại. Sự nghiệp sau này của Looper cho thấy một thực tế phũ phàng, nhưng bất kỳ ai cũng phải đối diện, đó là nghệ thuật phụ thuộc vào bối cảnh. Cơn cuồng phong trắng hoàn hảo được tạo nên bởi hệ thống kiểm soát tầm nhìn và nhịp độ nhanh của Samsung Wild, cùng với bộ óc chiến thuật thiên tài của Mata, chính là môi trường lý tưởng để tài năng của Looper được phát huy tối đa. Thiếu đi những yếu tố đó, những pha dịch chuyển của anh dù vẫn rất thành thạo, nhưng nó đã không còn là một thế lực định hình lại cả ván đấu. Điều này không làm giảm đi giá trị di sản của anh, mà ngược lại, nó càng tô đậm sự đặc biệt của triều đại Samsung Wild. Nó cho thấy sự vĩ đại trong liên minh huyền thoại đỉnh cao không chỉ đến từ một cá nhân, mà là sự cộng hưởng hoàn hảo giữa tuyển thủ, đội tuyển và meta. Cho đến sau này, những tiếng vang từ nghệ thuật của Looper vẫn còn mãi. Lối chơi dịch chuyển chủ động, đầy toan tính và áp lực mà anh đã tiên phong giờ đây đã trở thành tiêu chuẩn vàng cho mọi người đi đường trên chuyên nghiệp. Những gì từng là nghệ thuật độc bản này trở thành khoa học cơ bản. Mọi người đi đường trên hàng đầu sau này, Smash cho đến The Shy, đều đã bước đi trên con đường mà Looper đã khai phá. Họ có thể đã nâng tầm nó, nhưng chính Looper mới là người đã vẽ nên những nét đầu tiên trên bản đồ chiến thuật. Cuối cùng, di sản của Looper được gói gọn trong chính lời khẳng định của anh, khi anh nói rằng mình là người đưa ra quyết định cho những pha dịch chuyển đó. Anh không chỉ đòi lại sự công nhận cho bản thân, mà còn hoàn thiện câu chuyện về một trong những đội tuyển vĩ đại nhất lịch sử. Đó là câu chuyện về sự tin tưởng tuyệt đối, về sự thấu hiểu chiến thuật ở một đẳng cấp vượt trội, và về một người chơi đã nhìn thấy những khả năng mà không ai khác có thể nhìn thấy. Trong biên niên sử của LOL, có những tuyển thủ được nhớ đến vì kỹ năng cá nhân siêu việt, có những người được tôn thờ vì khả năng lãnh đạo, và có những người đi vào huyền thoại vì những danh hiệu họ giành được. Jang Hyun-suk, Looper, thuộc về một nhóm đặc biệt hơn. Anh là một nhà cách mạng, một người nghệ sĩ đã thay đổi vĩnh viễn cách chúng ta nhìn nhận về khía cạnh của trò chơi. Được đặt trong một môi trường hoàn hảo, một cỗ máy chiến thắng được vận hành với những bộ óc chiến thuật lỗi lạc như Mata và Dandy, Looper đã biến phép dịch chuyển từ một công cụ phòng thủ đơn thuần thành thứ vũ khí chiến lược tối thượng. Anh không chỉ sử dụng dịch chuyển, anh đã sống cùng với nó.
Mỗi cú click chuột của anh không phải là một hành động đơn lẻ, mà là một nước cờ đầy toan tính trên bảng cờ vĩ mô của Summoner Rift. Looper là một sát thủ thoát ẩn thoát hiện, một người bảo hộ xuất hiện đúng lúc, một kẻ gây rối loạn tâm lý và một bức tường thép không thể bị xuyên thủng. Quan trọng hơn cả, anh là một nhà tư tưởng đã giải phóng vai trò đi đường trên khỏi hòn đảo cô độc. Anh đã chứng minh rằng một người đi đường trên có thể vẽ nên áp lực toàn bản đồ, định hình nhịp độ ván đấu và trở thành một nhân tố quyết định trực tiếp vào chiến thắng. Anh đã vẽ lại bản đồ không phải bằng bút mực mà bằng áp lực, trí tuệ và một thứ nghệ thuật mà cho đến nay vẫn khiến người ta phải trầm trồ.